nếu như mình không có biết dùng và mình sẽ tốn rất là nhiều thời gian để mà mò. Nhưng mà nếu mà hôm nay bác Nicola hướng dẫn cho mình rồi thì mình có thể làm một cách khá là nhanh chóng. And we are recording, so at the end of the session, we send you the link to the record, and you can try to do it by yourself, following the different steps if it's go too fast today. Okay? Thì nếu mà mình hiện tại thì mình đang ghi lại, cho nên là nếu mà mình theo không có kịp thì mình có thể mở cái phần ghi và mở cái phần video lại để mình làm theo từng bước một. So you must have two files. You have a file which is named easy and one file which is named hard. Mình sẽ có hai file, một file được đặt tên là easy là dễ, và một cái file đặt tên là hard là khó. Okay, why? Because one file, the mandible and the maxilla do not touch, so the software have no trouble to separate the two. And the other one, the patient was taken in occlusion, so you have to separate mandible from maxilla. Thì cái file thứ nhất là cái file mà cái hàm trên và hàm dưới nó không chạm nhau, cho nên là mình có thể dễ dàng, cái phần mềm nó có thể dễ dàng tách cái hai hàm trên hàm dưới ra. Còn cái file còn lại thì là hai hàm trên hàm dưới nó chạm nhau, cho nên là nó rất là khó để có thể tách nó ra. I will begin with the easy one, and after I show you how to do the hard one. Ban Nicola sẽ bắt đầu với cái file dễ trước, và sau đó thì sẽ với file khó. So first you have to add a file. You will see super easy. Mình sẽ We add a file first. Shown file. Đầu tiên thì mình sẽ chọn cái file trước. Dr. Nicholas, should I ask all the participants if they can, did they have the file, did they have the software? Yes, the Singaporean sends them a link with the file, right? Yes. Không biết là có bác sĩ nào chưa cài được phần mềm và chưa có cái file chưa ạ? Nếu mà mình chưa có thì mình có thể. So first, you have to import DCOM file. So this software here we use with CBCT, but you can use with CT scan, MRI, also RMI also. Okay. Thì cái phần mềm này mình có thể dùng với file của phim CBCT, nhưng mà mình cũng có thể dùng với cái phim CT thường hoặc là cái phim cộng hưởng từ. So first, I choose my file. It's easy. Okay, and it's import. Mình sẽ chọn một cái file có tên là easy đấy, thì nó sẽ import vào. Okay. Mình nhớ là mình chọn cái file folder phía ngoài ha, chứ mình không có ấn vào trong để mình chọn cái ảnh riêng đâu. Okay, so at this point here, you see, thank you. You see here a preview. You can see the different slides. So to check it's your file. So here I should have missing, yes, you see here I know it's my file because I have missing first molar on the lower. Thì ở đây mình sẽ có một cái phần để mình xem trước xem thử đây có phải là cái bệnh nhân mà mình đang muốn làm không. Thì bác ấy xem thì bác ấy thấy rằng là cái bệnh nhân này có mất hai cái răng sáu dưới, thì đúng là cái bệnh nhân mà mình đang muốn làm đây. Okay, so here you decide how much slice you want to use for creating your object. The more slice you use, the more precise it will be, but the more time you will need to do the calculation. Thì ở cái phần bên trái của màn hình thì mình sẽ thấy là cái phần là keep on slice gì đó, thì nó là cái phần mà mình sẽ quyết định xem thử là mình sẽ giữ bao nhiêu cái lát cắt của cái phần phim community này. Nếu mà mình dùng càng nhiều lát cắt thì cái phần cái mẫu hàm mình có sẽ càng chính xác, nhưng mà mình sẽ tốn nhiều thời gian hơn để mình có thể làm được mẫu hàm này. So me, I want to go fast for the presentation, so we skip 3 for each 4 slice, meaning we take one slice in 4. Thì bởi vì hôm nay mình muốn làm cho nó nhanh, tại vì cái máy tính nếu mà mình
để nhiều slide quá thì nhiều lát cắt quá thì nó sẽ lâu, cho nên là bác ấy sẽ chọn cái là skip 3 for each 4 slides, có nghĩa là mỗi 4 cái slide, mỗi bốn cái lát cắt thì mình sẽ chọn một cái thôi, mình bỏ đi 3 cái. So okay, so just if you want to zoom, it's middle button. You can roll. If you click the middle button, you can move around, but I will explain on the next part. Okay. So once you have decided, you click import. Nếu mà mình đã chọn được cái phần đấy rồi thì mình sẽ ấn import. Okay, so import. Okay, so now it starts to be interesting. What you see in green, it's the voxel who are selected. Thì should you explain the voxel? Yes. Wait, because it's on PowerPoint. Thì mình sẽ thấy những cái phần màu xanh. Những cái phần màu xanh là một cái phần gọi là những cái voxel mà mình đã chọn. Và voxel là cái gì thì chờ một tí bác sĩ Nicola sẽ mở cái phần của cái cho mình ha. Just basic explanation. Pixel is for picture, is 2 dimension. Thì pixel là dành cho cái bức ảnh, là cái phần hình vuông mà. Voxel is like a pixel, but it's a cube. It's in 3 dimension. Thì pixel thì nó là 2 chiều thôi, còn voxel thì là có 3 chiều và nó là hình lập phương. And usually for a CBCT, the thickness of the voxel is 0.3 millimeter. Thường thì đối với phim CBCT thì cái độ dày của một cái voxel là khoảng 0.3 mm. Okay. Someone is raising a hand. No, they raise it. Okay. If you have question, you can put question and answer. Okay. So here for pixel. Có câu hỏi thì mình cho vào cái phần câu hỏi và trả lời ha. Pixel, you have basic unit, and the information in a pixel, it's a color. Okay. Thì cái pixel là cái thành phần của cái ảnh, và cái lượng thông tin mà nó đưa ra chính là cái màu sắc của cái pixel đấy. For a CBCT, yes. For the CBCT, you have voxel, so it's a cube. Okay. And the information in each voxel, it's a density, meaning how much X-ray were absorbed in this voxel. Thì ở cái voxel ở trong phim CBCT thì cái thông tin mà nó đưa ra chính là density, tức là cái đậm độ của nó, tức là có bao nhiêu tia được hấp thụ ở trong cái voxel đấy. And by convention, when it's black, it's no density, meaning the X-ray were not stopped. And when it's white, 100% of the X-ray were stopped. Thì nếu mà cái ảnh đấy là cái phim CBCT ở đấy của mình là màu đen thì có nghĩa là không có cái đậm độ ở đấy, có nghĩa là cái tia nó đã đi qua hoàn toàn cái chỗ đấy, thường nó là không khí. Hoặc là nếu mà nó là trắng á, thì là những cái tia đấy đã hoàn toàn được hấp thụ vào thì nó rất là đặc. Okay, so to go back to this part, if I could move this around, sorry, because we are not seeing the same thing. Yeah, perfect. So you have 4 windows with axial slice, sagittal slice, and coronal slice. And here it will be for the 3D reconstruction. Thì mình sẽ có 4 cái phần chia ra trên cái màn hình của mình. Thì nó sẽ có những cái lát cắt theo những cái chiều axial, sagittal and coronal, và cái cuối cùng là cái phần 3D, cái phần hình đăng đen đấy là cái mẫu hàm mà sau khi mình sẽ xuất ra khi mà mình đã xử lý xong. So if you click on the little window here, it will become, it take all the space. Thì nếu mà mình ấn vào cái cửa sổ nhỏ ở góc trên bên phải á, thì nó sẽ mở rộng cái cửa sổ đấy ra hết cỡ. On the side, you have a slider for moving the slice. Thì ở bên phải thì mình sẽ có thêm một cái bánh xe để mình di chuyển cái lát cắt. Okay.
You can also make the slide one by one with the middle button, the roll of the mouse. Mình có thể di chuyển cái lát cắt bằng cái bánh xe ở phía giữa cái chuột của mình. If you click the middle button, you can move around like this. The left button, right? No, the middle button. This one, the one you can roll. You can roll, and if you click it, you can move like this also. Nếu mà mình ấn vào cái phần bánh xe đấy và thì mình có thể di chuyển được cái hàm của mình. And if you move the right button, you can move, you can zoom in and out. Okay. Mình nếu mà mình ấn chuột phải thì mình có thể zoom nhỏ hoặc to ra. Okay. So that's done. Next, here we want to separate the mandible. That's what we want to do in this course. So the first. Hôm nay mình sẽ tách cái phần hàm dưới ra. Đó là điều mình cần làm khi mà mình làm cái khóa này. Can you explain that we need to do this to create a 3D file to like for the instruction in Blend or something like that? Yes, that's why we want to select the mandible to create a 3D file of the mandible that you can print after. Okay. Thì mình cái hàm dưới này mình muốn tách ra là mình có thể in nó ra thì yes. Okay, so in green, that the voxel were selected. Cái phần màu xanh là cái phần voxel mình đã được mình chọn. So here it's not good at all because we have pixels selected outside the mandible and we don't have the teeth. You see here the teeth are white, not green. It means the teeth are not selected. Thì cái phần màu xanh là cái phần màu xanh này nó không có được chọn tốt, tại vì là mình thấy rằng là cái màu xanh này chọn cả cái mô mềm nữa, và cái phần màu trắng mà mình cần tức là cái răng á thì nó lại không được chọn. Thì ở đây mình sẽ giải thích thêm một cái nữa về cái phần, tức là mình sẽ tạo ra được cái hàm dưới này. Ví dụ như ở cái ca này bệnh nhân cần cắm implant răng 3646 thì mình có thể luyện tập trước đối với những người chưa có kinh nghiệm là để mình cắm implant trước ở đấy chẳng hạn. Hoặc là có những cái ca nào răng gầm mà khó quá thì mình có thể in trước cái mẫu hàm ra để mình có thể luyện tập trước cái phần tiểu phẫu này để cho nó làm cho nó cẩn thận. Yes. Okay. So here you have the bar where you can select the density interval you want. You say maximum value this, minimum value this, and all the voxels who are in the middle will be selected. Thì ở cái phần thanh công cụ ở bên bên trái cái màn hình á, thì có cái phần xanh xanh đấy là cái khoảng density mà mình cần chọn, tức là cái khoảng đậm độ mà mình cần chọn. Ở đây có cái phần lớn nhất và cái phần nhỏ nhất. Okay, so we know that enamel will be the most dense object in the CBCT. So it means there is nothing more dense than enamel. So we can put this to the maximum. Thì mình biết rằng là cái men răng là cái phần đậm độ nhất, có đậm độ lớn nhất ở trong cái phần phim CBCT của mình. Thì có nghĩa là không có cái gì đậm hơn cả cái phần men răng này, và mình muốn chọn cái men răng cho nên là mình sẽ cho cái phần lớn nhất của mình ra tối đa về phía bên phải. Okay. Everybody was able to open the CBCT file because I did not ask. They were all able to open the CBCT file with their with Invisalign. Thì mọi người đã mở được cái phim CBCT này hết chưa ạ? Với cái phần mềm Invisalign này. Mọi người có thể trả lời vào cái phần chat được đấy ạ. I take this as a yes. So now we want to put the minimum to a level of where only the cortical bone is selected. So you go up and you look, you see. Thì bây giờ mình sẽ chọn cái phần tối thiểu để làm sao cho mình chọn được cái phần xương vỏ của mình được chọn thôi. Chứ mình không có muốn mô mềm. Hoặc là... Yes.
And here you see something interesting that you will not really see if you use professional software, because professional software, they clean automatically. But you see that there is nothing in the mouth outside of the teeth here. But when you look at the CBCT tell you, oh, the voxel here, there is a very dense object. Mình sẽ thấy một cái điều rất là thú vị khi mà mình sẽ không thể thấy được ở những cái phần mềm chuyên nghiệp khác. Tại vì là cái phần mềm chuyên nghiệp thì nó sẽ xóa đi hết những cái phần này, thì mình sẽ thấy là cái phần xanh xanh ở giữa đấy mà bác Nikolai đang chỉ cái chuột vào đấy, đó chính là cái phim CBCT đang nói với mình rằng là đang có một cái vật thể khá là đặc ở đây. So if you use a paying software, they know you are a dentist. Okay, they know you use your CBCT for taking head of the patient. So you have a computer who know how to clean these things. But when you use a free software, you have to do by yourself. Nếu mà mình dùng cái phần mềm mà mình trả tiền á, thì cái phần mềm đấy biết rằng là mình là nha sĩ và mình chụp cái phim CBCT này để mình chụp cái phần răng, phần đầu của bệnh nhân, thì những cái phần mà xanh mà này thì nó sẽ tự nó xóa đi. Còn cái phần mềm miễn phí này thì mình sẽ phải tự xóa nó đi. Okay, so one way to clean, if you don't want to erase all this, it's you increase the minimum density. Thì một cách để mình xóa hết cái này đi thì mình sẽ tăng cái đậm độ tối thiểu lên. But you see, if I do this, I lose some bone. Nhưng mà nếu mà mình làm nó lớn quá thì mình sẽ mất một số cái xương đi. So it's your decision to take. Like if I want to use this for doing implant, perhaps I am okay for cleaning because I want to see the bone very well. Giả sử như mình sẽ ở cái phần này thì mình sẽ quyết định xem thử là mình muốn làm như thế nào. Giả sử như mình muốn cắm implant thì mình sẽ có thể tăng lên để mình có thể thấy được cái phần xương mình rõ hơn. Okay, so once you have done this, the next step is to crop. Sau khi mình đã chọn được cái đậm độ rồi ấy, thì mình tiếp theo mình làm thì mình sẽ cắt, gọi là cắt. Because như mình ảnh anh vào đây mình cắt cái khối. I want only the mandible. I want to make a 3D object with the mandible. So I don't need the computer to make calculation on the part which are not the mandible. So you go to tool. Thì ở đây thì mình chỉ có muốn cắt cái hàm dưới thôi, cho nên là mình sẽ vào Tool, mask. Mình sẽ chọn mask. Sau đó mình sẽ ấn crop. Yeah, crop. Okay. And after it's like with Photoshop. Thì cái này giống như là mình chỉ sửa ảnh thôi. And you check. Okay, so. Nhưng mà mình sẽ phải kiểm tra cả ba cái phương. Okay, so this I can go down a little. Here is. Mình sẽ di chuyển cái bánh xe ở bên phải để mình xem thử là có cái phần nào mà mình cắt quá đi không. Okay, and here. And you check that you are not losing anything. So here depends how much of the mandible you need. But basically it's okay. Occlusion okay. No, okay. So once you are happy, you said okay. Nếu mà mình thấy ok rồi thì mình sẽ ấn ok. Okay. Thank you. And here you see that all the parts were outside have been deselected. See, here it's not selected anymore. Thì mình sẽ thấy rằng là những cái phần mà mình muốn chọn thì mình đã chọn được hết. Okay. Nó là màu xanh á. So next, the next part is to clean a little before doing the 3D file. Thì cái phần tiếp theo là mình sẽ làm sạch
ít trước khi mà mình tạo được cái file 3D. So here we are going to do manual edition, meaning manually we are going to remove what we don't want. Thì mình sẽ chọn tiếp theo là cái phần manual edition, có nghĩa là mình tự chỉnh một số cái bằng cái tay của mình chứ mình không có xài phần mềm. Okay, so here I will work like this. Thank you. So here I want to remove this. Ví dụ như ở đây thì mình sẽ xóa bỏ những cái phần giả này. Những cái này thì thường có thể là do mình có những cái phục hình ở trên đấy mà nó tạo ra những cái tia. Manual edition. Mình sẽ chọn manual edition, thì cái threshold này có nghĩa là ngưỡng. Erase. Mình cần phải xóa cho nên là mình sẽ chọn erase. And you see my brush is too big. Thì mình sẽ thấy rằng là cái chổi này quá lớn, cho nên là mình sẽ chọn cái kích cỡ của cái chổi ở bên con số ấy. Thì ở đây có thể chọn là cỡ 8. Okay, and I want to remove. I click and I remove. Thì mình sẽ đi từng cái slide một để mình xóa cái này đi. To be. Nếu mà mình muốn xóa cái nhỏ hơn thì mình sẽ cho nó nhỏ xuống. Control Z, yes, because I checked a little too much. Nếu mà mình xóa lỡ tay mà xóa nhiều quá thì mình có thể undo bằng cách là mình ấn vào Control Z. Yes, Control Z. Okay, this I don't like. Okay, okay, okay. Should be very nice. So you see here, I don't clean, I don't remove here. Thì mình sẽ thấy có một cái phần mà bác ấy không có bỏ đi. I don't remove because the software will know that the object are not touching. Thì bác ấy không có xóa nó đi tại vì là cái phần mềm sẽ biết rằng là cái phần nhỏ đấy nó không có chạm vào cái hàm dưới của mình. So after it will take only the biggest, the mandible. So if it does not touch, I don't care. Thì tí nữa thì mình sẽ chọn cái phần gọi là chọn cái vật thể mà lớn nhất, cho nên là nếu mà nó không chạm nhau thì mình không có quan tâm. Okay, so for this view it's okay. On the coronal slice. Thì ở cái phần lát cắt đứng dọc thì mình sẽ kiểm tra nó xem có cái gì chạm nhau giữa hàm trên và hàm dưới không. Okay, here you see we will have a trouble, yes, with this part. Thì mình sẽ thấy rằng là mình có vấn đề này ở chỗ cái thanh cắn. Okay, so it will touch here. Thì mình sẽ dùng cái chổi tương tự để mình xóa hết những cái phần mà nó chạm giữa cái răng và cái thanh cắn. Mình đi từng slide một để mình xóa nó đi. Thì ở đây thì bác Nicola bác ấy không có xóa hết cái thanh cắn đi, bác ấy chỉ xóa cái phần mà chạm giữa cái thanh cắn và cái răng thôi. Okay, here this one is can be trouble. Okay, yes. I'm going to the end. Yes, this will be trouble 100%.
Any question? Mình có câu hỏi gì không ạ? Đến đây mọi người đã làm được giống như bác Nicola chưa ạ? So that's the boring part. Almost finished. Bác ấy sắp xong rồi đó ạ. Okay. Okay, seems to be good. So this I don't care. Oh. You see the uppercase I don't care because they are not touching. So I just check there is no contact. Mình thấy rằng là cái hàm trên mình không có chạm vào cái hàm dưới cho nên là mình không có quan tâm lắm. So I am happy with my result. Nếu mà Now, mình đã ok với cái phần này rồi, now we click create your face. sau đó mình sẽ ấn vào cái chỗ gọi là create surface. Okay, and I click OK. Cho mình ấn ok. And we wait for the computer to do the calculation. Thì mình sẽ đợi cái phần mềm nó chạy. You see the progression here. Mình sẽ thấy được cái tốc độ thực hiện của nó ở trong cái thanh công cụ ở phía dưới ở bên phải. Can take some time depending on the computer because in fact it uses a lot of computing power for doing this. Thì tùy vào cái máy tính và nó thường sẽ tốn một ít thời gian, tại vì nó để mà làm được cái này thì mình sẽ cần cái máy tính nó chạy. Everybody can do. Mọi người làm được hết không ạ? Có ai có vấn đề gì thì mình có thể chụp ảnh màn hình vào phần chat để bác ấy có thể xem và bác ấy sẽ giải thích cho mình ha. If you have questions, don't hesitate to ask, okay? Because it's really simple to do when you know how to do it. So if you want me to explain more a step, ask. Thì mình không có ngại ngùng để hỏi ha, tại vì nó khá là dễ nếu mà mình biết cách làm, cho nên là mình cứ hỏi thôi. Okay. Why it's not moving? No, it's doing the computation. It's just this step can take a little time depending on the computer. I mean, at least on mine, for this software, it's kind of slow. But all 3D software, if you use something like Slicer 3D, it's the same. In fact,
relatively slow unless you have a super powerful computer. Someone raised a hand. Tùy vào cái độ của cái máy của mình, nhưng mà Baxidong. We have Baxidong who wanted to ask a question, I think. yes. Bác sĩ Đông có câu hỏi ạ? He has to open his mic. Bác sĩ Đông mở micro của mình ra đi ạ, thì mình mới nói được. Ý là mình nói mà mọi người mới nghe được. Or he can type in a question and answer section. You have one part for raising the hand and the other is question. Hoặc là mình có thể ghi câu hỏi của mình và chụp ảnh màn hình vào trong cái phần chat. It's close to finish. We take power from my computer. I am looking at the CPU usage and at the memory, and when it's towards the end, the CPU usage is going down, which seems to be the case. Để mà làm được cái này thì nếu mà mình muốn làm nhanh thì mình sẽ phải có một cái nó rất là mạnh. Yes, 36. Yep, done. Okay. Thì nó đã xong rồi, nó đã tạo ra được một cái file 3D cho mình. So here, right, if you do a left click, you can turn around. Nếu mà mình ấn vào chuột trái thì mình có thể xoay cái mẫu hàm. Okay, so here you see it's very blocky. It's not very well defined because I only take one slice in 3. Mình sẽ thấy nó không được đẹp cho lắm, tại vì là bác ấy chỉ chọn một slide trong 4 cái slide thôi. So now you want to clean this. So next step. Thì mình muốn loại bỏ những cái này bằng cách là Advanced option and ấn vào Advanced and select largest surface. Mình chọn vào cái Select Largest Surface thì mình sẽ chọn một cái hàm dưới. Okay. So you see here, I should have cleaned more. The definition is not very good. Okay. So once after I will show you what it looks like when you take one in. Thấy có một cái phần giả đấy mà okay. So after it's export data, export 3D surface. And thì mình sẽ ấn vào export. Yep. Để mình xuất cái file ra. Thì cái đuôi của nó là STL. So mình chọn my file and you save. Mình ấn vào cái mình chọn rồi sau đó mình ấn save. So after, if you want to see what it looks like, you can use a mesh mixer. Alors, new share mesh mixer. Import. Thì bác ấy đang chuyển sang một cái phần mềm để xử lý cái file 3D là phần mềm Mesh Mixer. Nó cũng là một cái phần mềm miễn phí. Mình sẽ ấn vào import và mình tìm cái mẫu hàm mà lúc nãy mình đã xuất ra rồi. So here it's it's the same file, but we did it with one slice in 2 and not 1 in 4. So thì cái phần mềm Manual Finder này của bác là cũng cái phần mềm xuất ra từ cái phim Community mà mình cái file này cũng được xuất ra từ cái phim Community Nguyễn Văn Nam đấy, nhưng mà nó được xuất ra từ khi mà mình chọn cái ban đầu là mình chọn
trên hai cái file á, một trên hai cái lát cắt á, thì cái file của mình nó sẽ đẹp hơn. Okay. So here. No, it's not true. It's not the right file. No, it's not this. Yes, because in fact this one is from the hard one. This is the hard one, but it's supposed to look like this more or less. And from this, so I will open the one we just did. Import, replace. We go to desktop, my file. Okay. This is one slice in two, and you are going to see one slice in four. So two time less slice. Xin lỗi mọi người là cái file này không phải là cái file lúc nãy mình làm ha, mà là một cái file mà mình có cái hai cái răng 6 đấy. Thì mình sẽ thấy là cái bề mặt của nó khá là mịn màng. Okay. Cái file này là file mình vừa làm đó. So it's, you see, if you make 3 and 4, it's a lot blocky. But let's say, for example, it's for an implant, and you want to check what size you need. You don't care if the definition is not very good. Because you have to understand the definition is low, but only in the thickness of the layer. The definition inside one layer did not change. So if you want to calculate, for example, the distance between these two teeth, it will be the correct one. Okay. Thì mình sẽ thấy rằng là cái file này thì nó không có được đẹp, nhưng mà nó vẫn khá là chính xác. Giả sử như mình cần phải cắm in ngay cái răng này thì mình đo được cái phần giữa hai cái răng 5 và răng 7 thì nó vẫn là đúng. Tại vì là Okay, you understand? The only thing you have lost, you lost definition in the number of slices on the thickness, okay? But if you look at one slice independently, it is maximum information. So let's say I want to measure the distance between these 2 points. Okay. And set target length, real length. Okay, I know I have this distance, I can move the point, is 8 mm. Thì bác ấy đo được cái khoảng này là cái khoảng 8 mm. Okay, and you can also measure on a CBCT, but the trouble you will have when you want to measure on a slice of a CBCT, it's you cannot control the inclination. No, you have to measure inside one slice. Thì cái vấn đề mình có thể đo được ở trên cái phim CBCT, nhưng mà cái vấn đề khi mà mình đo ở trên CBCT thì mình sẽ chỉ đo được trên một cái lát cắt thôi. Here you can measure exactly between the point you want. Okay. Thì ở đây mình có thể đo được ở cái điểm chính xác mà mình muốn đo. Và mình sẽ thấy rằng là cái này nó mờ, thì nó mờ, nó không rõ nét ở giữa các cái slide, các cái lát cắt với nhau thôi, chứ còn theo mặt phẳng ngang á, chứ còn mặt phẳng đứng dọc thì nó vẫn đúng. One common use of this, if you are doing orthodontic, it's very practical when you have a STL file of teeth to measure the size of the teeth for Bolton discrepancy. Thì cái này rất là hữu ích để cho mình có thể mình có một cái phim CBCT và mình cần phải đo khác biệt Bolton. So next we go back, because this it's another course. It's just to show you what kind of use you can do from the file, or you can thì also cái này you can also just print this in 3D. Okay. Thì mình sẽ quay lại với cái phần mềm Invisalius. Còn cái phần mềm MedMixer thì này mình sẽ học ở trong một cái buổi khác. Và cái này chỉ để mình xem thử là mình có thể làm gì được với cái file này thôi. Hoặc là mình có thể in ra nếu mà mình có máy in. Nếu mà mình muốn thực hành trước những cái ca in lên mà nó khó.
So here, as you see here, it's not clean. We see we have an artifact and we don't like this. And also you have a defect here. But this you can do is mesh very easily in Mesh Mixer. But in Mesh Mixer, in fact, it will be quite complicated to clean the teeth. Thì ở đây thì mình sẽ thấy có một cái phần mình chưa có xóa nó đi và có một cái phần nó bị lõm lại. Thì cái này mình có thể làm với Mesh Mixer nhưng mà nó sẽ hơi khó. So let's say you want to clean this, well, you go back to your original selection. Thì mình sẽ muốn làm sạch cái đó thì bằng cách là mình sẽ quay lại với cái lắp cắt Asia. Okay, and you see it's here. It's here. No, it was inside. Tìm lại phần mà mình chưa có xóa. Yep, it was this here. Yes. Sau đó mình xóa nó thôi. And between the teeth here, so you have a smaller one. Nếu mà mình muốn xóa cái nhỏ hơn thì mình sẽ giảm cái ngưỡng lại khoảng 2 thôi. Mình sẽ có một cái chổi nhỏ hơn. Okay, but you can also add. Cái này mình cũng có thể cộng thêm vào bằng cách là mình ấn vào draw. Yep. So I don't know. Let's say, oh, here I have bone. I want to see my bone. Thì ví dụ như ở cái chỗ này là mình muốn có thêm xương. Here I have bone. I want to see my bone. Here I have bone. Thì mình sẽ ấn vào đấy. I do only one side so that you can see the difference. Thì bác ấy sẽ chỉ làm một bên thôi để mình sẽ thấy được sự khác biệt. And by the way, this usually you cannot do on the professional software. I mean, the one I have, I can export sometime. You can sometimes export a STL file, but you don't have this function usually. Okay, so here you see normally on one side I should have my bone, and not on the other. Here I want also. Thì thường thì cái phần mềm chuyên nghiệp của bác ấy dùng đó thì nó sẽ không có cái chức năng này. Okay, here you see why I am a dentist. I am very bad at drawing. Okay. So once you are happy, same thing, create your face again. Thì nếu mà mình ok rồi thì mình sẽ ấn tiếp cái create surface xong ấn ok. And you wait. For the one who are really interested in doing things like this, 3D Slicer allow you more option. It's another free software. More complicated to use because it can do many things, but it can do things also more complicated than this one. Thì nếu mà mình quan tâm nhiều hơn thì mình có thể dùng một cái phần mềm khác gọi là 3D Slicer. Nó khó dùng nhưng mà nó sẽ dùng được nhiều cái hơn. And something which is very important for me, 3D in dentistry, it's only going to increase. Thì một cái điều bác ấy thấy rằng là rất là quan trọng thì tức là càng ngày thì cái 3D nó càng. When I was doing my master, okay, my master in orthodontics, so in fact it's 9 years ago, when we went to the American Orthodontic Association meeting, you had orthodontists who had 3D printer, and it was more than $100,000. Oh my God. Thì cái này 9 năm bác ấy đang học thạc sĩ chỉnh nha thì bác ấy qua Mỹ để
coi cái máy, hầu như là cái máy in 3D đầu tiên thì nó có giá là 100.000 đô. Okay. And I know several orthodontists in US and in Europe who, in fact, at the time, one in Europe, $200,000 for a 3D printer. Thì bác ấy biết một số nha sĩ ở Mỹ hay là ở châu Âu mà có cái máy in thì nó khoảng là 200.000 đô. And now you can have for $300. What? How much? 300. Thì hiện tại thì có những cái máy in khoảng 300 đô thôi. We have Thundercloud in here. What? Yes, Thundercloud. Okay. So just telling the price are going down. Everybody start to use a lot. So thì cái giá cả nó đang thấp xuống và mọi người đều đang làm nó. So you will have to work with 3D file. Oh yes, standard also here. You will have to work with 3D file. Just in Vietnam, not so much yet because you don't have a scanner, but it will come very fast. Thì mình sẽ cần phải học cách xử lý những cái file 3D, tại vì là hiện tại ở Việt Nam chưa có nhiều, nhưng mà tương lai thì nó có nhiều. Tại vì mình chưa có nhiều cái máy scan 3D, nhưng mà tương lai thì sẽ nhiều. You can have a plaster scanner for less than what was costing the 3-shape intraoral scanner, only the maintenance for 1 year. Thì mình có thể có cái máy scan mẫu hàm. Nếu cái máy scan ngoài miệng á, thì nó sẽ rẻ hơn cái máy scan trong miệng và preset rất là nhiều, và nó sẽ có cái bảo hành khoảng 1 năm. Yeah, because when I was doing my master, 3-shape scanner was already very expensive, but at the time, you also had to pay each time you were scanning something. Thì Okay. hồi mà các bạn học thạc sĩ thì cái máy preset, cái máy scan preset thì nó rất là mắc rồi, và mỗi lần mình scan một cái mẫu hàm thì mình lại phải trả thêm tiền nữa. Okay, so this is my new. Okay. So same. Đây là cái hàm mới mà mình đã xuất. Sau đó là mình sẽ ấn select largest surface, tức là mình chọn cái vật thể mà lớn nhất ấy. Chính là cái hàm dưới. Here all the bone I added. Thì mình sẽ thấy ở đây là những cái xương mà bác ấy đã thêm vào. When here there is nothing. Còn ở bên răng 46 thì mình không thấy cái gì hết. So you will spend a little time doing this. Like let's say you want to do something very clean, so you take all the slice, and you want to do something for implant, so you will have to check slide by slide position of the bone. But at the end, you can 3D print. And when I was in France, the people who in fact were doing this were the one who were doing full implant reconstruction. Nếu mà giả sử như mình muốn có một cái mẫu hàm mà nó đẹp đó, thì mình có thể là chọn hết cái lát cắt, chứ mình không có chọn 1 bỏ 1 hoặc là chọn 1 bỏ 3 chẳng hạn. Thì thường thì khi mà những người mà làm cái phần mềm này á, là những cái người mà làm implant toàn hàm, tức là all on 4 hoặc all on 6 á. Or let's say you have an impacted teeth and you want to practice the surgery. Okay, so you 3D print and you can try to see where do you cut, where do you remove bone, and after you do it on the patient, you already have the hand knowledge on how to do it in this case. Thì giả sử như mình có một cái răng ngầm mà nó rất là khó, và mình có thể in cái này ra, sau đó là mình thực hành trước là mình sẽ loại bỏ xương như thế nào, mình cắt cái răng như thế nào, và khi mà mình làm trên bệnh nhân thì mình đã có cái kiến thức của mình rồi, và mình sẽ làm một cách tốt hơn. Okay, or same for implant. Let's say it's your first implant. You want to train in the same situation as your first patient. Take CBCT, you take every slice to have a very good definition.
you 3D print the mandible, and after you put your implant in the replica of the patient. And after, when you do it for the patient, you do it in the exact same situation. So it's a very effective way for learning some things. Thì giả sử như mình cắm cái implant đầu tiên của mình chẳng hạn, mà mình muốn luyện tập trước thì mình sẽ in cái mẫu hàm này ra, mình sẽ in nó một cách chính xác, rồi sau đó là mình sẽ luyện tập trên cái mẫu hàm này trước. And after, for the one who do orthodontic, I have a free secret for you. Who wants the free secret? It's really a very good secret because it's a mistake. You are almost short of doing it. If you want the free secret, you have to raise your hand. Nếu mà mình muốn có một cái, cho những ai mà làm chỉnh nha thì ba có một cái bí mật mà muốn nói với mình, thì mình, nếu mà mình muốn thì mình hãy giơ tay lên, ấn vào chỗ raise hand ấy. People, okay, so people want. I cannot see anyone. Okay. Right. So one thing that for me, when I came to Vietnam, one thing that surprised me a lot, it's the number of mini screw you use. Thì khi mà lần đầu tiên bác ấy đến Việt Nam thì bác ấy rất là ngạc nhiên với số lượng mini vis mà bác sĩ của Việt Nam đang dùng. And in fact, I did course in Vietnam. I did a course with the university, organized by McGill University. And before the course, you had the head of the department of McGill University who asked me, please tell them you don't have to use so many mini screws. Tell them, because for him it was making no sense. So I will show you one reason why using 4 mini screws per case does not make sense all the time. Khi mà bác ấy có làm một cái bài giảng cùng với cái đại học McGill ở Việt Nam, thì cái bác trưởng khoa ở bên đấy, bác ấy nói rằng là mình không có cần phải dùng nhiều cái mini vis như vậy. So question, who want to use a mini screw for distalizing the lower dentition? Thì câu hỏi của mình là ai muốn dùng mini vis để mình di xa cái răng bẫy, di xa cả cái hàm luôn. So yes, so because you saw publication like Krishank, they put mini screw, buccal chef mini screw, and they distalize everything. Okay, it's thường thì mình sẽ đặt một cái vít đường chéo ngoài để mình di xa tất cả. Okay, so it's very, very misleading. Thì nó rất là dễ gây hiểu nhầm. So I will show you why with, in fact, the 3D file I did with a hard case. Thì bây giờ bác ấy sẽ làm sử dụng cái file còn lại, cái file H ấy. You cannot distalize the 7. It's very limited. You can, usually you have 2-3 millimeter if you are lucky, but I had case where I had 0 millimeter. Thì bác ấy nhận được, tức là bác ấy di xa những cái răng thì bác ấy thấy rằng là rất là khó để di xa răng bẫy, và có những ca nếu mà mình may mắn thì mình có thể di xa 2 đến 3 ly, còn có những cái ca thực sự là không có di xa được mm nào. Here you see why. You see that this anatomy of the alveolar bone, it's like this on every patient, meaning it's maximal at the level of the 6, but after it's go up, and at the level of the number 8, you almost have no alveolar bone. Tại sao là mình di xa cái răng bẫy lại khó như vậy, thì mình sẽ thấy ở trong cái ca này rằng là ở cái phần xương cổ răng của cái răng 8 của cái răng 7 thì mình còn có một ít, chứ còn cái răng 8 nó hầu như không có nhiều. Okay, and this you cannot see this on a panoramic. Mình không thể thấy được điều này ở phim pano. And even on a CBCT, in fact, it's not so easy to see because it will depend of what is the angle of the cut. Okay, if I cut like this, I can have the impression that I have space. But if I cut like this, I will see I cannot move.
thì nó sẽ không có thấy được ở phim pano và nó cũng khá là khó thấy ở phim community, tại vì là tùy vào cái hướng lát cắt mà mình có mà nhìn vào thì mình có thể là giả sử như mình nhìn vào thấy mình có thể di xa được, nhưng mà có những cái lát cắt thực sự đúng thì nó sẽ không có di xa được. So that's why if you want to distalize the lower dentition, you can do it with mini screw, and in fact I am doing it with mini screw, but you have to extract the 7 so that the 8 can go forward and you can move the 6 back a lot more than you can move the 7. Thì mình có thể di xa cả cái toàn bộ hàm răng với mini vis, nhưng mà bình thường thì bác ấy vẫn làm, và bác ấy thường sẽ làm là bác ấy sẽ nhổ răng 7 đi và để cho cái răng 8 đi ra trước một phần, và một cái phần còn lại thì mình sẽ di xa cả cái phần răng 6 đằng trước. And one thing, because I saw on the group US US group, European group, people who try this, and you have something which is very characteristic. It's the 7 is steep. The 7 is steep distally. Why? Because you understand that if I were to put a screw here and I try to push this teeth back, I will hit the cortical very soon. And when I hit the cortical at the level of the root, well, the teeth do like this. Thì bác ấy thấy ở trên những cái trang những cái cộng đồng nha sĩ của Mỹ hay là của châu Âu thì bác ấy thấy rằng là một cái điều rất là thường thấy khi mà mình di xa răng 7, nhổ răng 8 và di ra răng 7 thì là cái răng 7 nó rất là hay nghiêng xa. Lý do là tại vì khi mà mình di xa một hồi mà cái răng nó không đi thì cái phần xương ở phía xa của cái răng 7 nó sẽ bị tiêu đi và cái răng nó sẽ nghiêng xa. Giang Nguyen, you have a question? Không biết là bác Giang Nguyễn, bác có câu hỏi nào không ạ? He has to open his mic if you want to speak. Nếu mà bác Giang Nguyễn muốn nói chuyện thì bác ấy sẽ phải mở cái micro của mình ra. Okay. If not, Vu Oang. Vu Oang. Bác sĩ TH? No. Yes. Bác sĩ TH không biết là bác ấy muốn hỏi gì ạ? Bác sĩ Vũ Hoàng nữa. Bác sĩ Giang Nguyen, ban có thể nói. He can speak. Bác sĩ Giang Nguyễn có thể nói được rồi ạ. Không biết là bác muốn nói gì không ạ? Can you hear him? No, I don't. I hear some sound. The mic is open. His mic is open, so he can Yes. speak. Bác có thể nói to hơn được không ạ? Hiện tại là không nghe rõ. Or they can take question in Q&A if they want, as they like, if they don't want to speak. But nếu mà mình không nói thì mình có thể là ấn vào phần chat để mình đặt câu hỏi ha. Just to tell you that for the fact of moving the 7 backward, you have some impressive case reports by Christian, among others. But yes. But, hello. Hello. Yeah. I have a question. When I this on Lao ask. Yeah. Yes, you can ask in Vietnamese and Dr. Quay can translate if you want. Yeah. Alo, bạn có nghe thấy mình nói không nhỉ? Dạ vâng ạ, bác nói đi ạ. Thì hỏi ông ấy hộ mình, ví dụ những cái trường hợp mình khi mình di xa cả cái hàm dưới á, nhổ răng 8 á, thì mình cũng cắm vít G chéo ngoài, thì khi di xa thì mình cũng hay bị nghiêng và tạo thành những cái step giữa răng 6 răng 7. À, thế nếu mà mình không có cắm đường chéo ngoài thì mình dùng cái gì để mình di xa ạ? Không, mình có cắm G chéo ngoài. À. Đấy, thì như trường hợp lúc nãy ông nói đấy, thì nó hay bị nghiêng xa và tạo thì nhưng nó lại còn tạo thành những cái step giữa răng 6 răng 7 á. Tức là răng 7 thường trồi lên đúng không ạ? Nó nghiêng xa, thế nên cái múi phía gần nó cao hơn cái múi phía xa của cái răng số 6, tạo thành cái step. Thì cái câu hỏi của mình là tại sao lại như vậy, hay là không, mình biết là thế rồi, nhưng vấn đề là mình sẽ xử lý như nào. Bởi vì lúc đấy là cái mình di xa là được rồi, có cái độ cắn phủ với cắn chia của răng cửa là ok rồi, thì mình muốn giữ cái khớp cắn đằng trước. Rồi. So he has some
Thì mình sẽ dịch lại cho bác Nicola ha. Thì so he has some case that he already distalized the whole lower arch occlusal at the first anterior sector is 5, but the 7 is distal, is tipping distal, and he has step between the 7 and the 6. That's so he want to ask you how to deal with this, how to. It's very simple. You have to remove a premolar. Okay. It's not. It's just that the only way you see this, and you can understand that if you try to distalize, yes, you will gain space. But what happens is at one point to continue to gain space. In fact, because the 7, the root is blocked, the 7 tip back, and it makes space for the 6 to go back, for all the T's to go back. But the only solution to upright the 7, because you cannot make space at the level of the root, is to make space by removing a premolar. Thì cái câu trả lời bác sĩ Nicola đưa ra rằng là khi mà mình di xa cái răng 7 á, thì cái răng 6 nó sẽ có khoảng để mình có thể di xa được và tạo được thước cắn tốt ở cái răng trước, nhưng mà cái chân răng nó không có khoảng. Khi mà cái chân răng nó không có khoảng á, thì mình sẽ phải thì cái răng 7 nó cứ tít bách mà cái răng 7 như thế thì nó sẽ khó tồn tại sau này, cho nên là cái cách tốt nhất là mình nhổ một cái răng cối nhỏ đi ha. And in fact, if you look at the case of Christian, Tất nhiên là sẽ là khó để thuyết phục bệnh nhân bây giờ. Yes. The case that he showed on YouTube and he presented at the AAO, at first he published the final panoramic, and yes. the 7 was tipped 45 degrees. Yes. Okay, so the teeth was lost, but when he presented at the AAO, he did not show, he removed the final panoramic, okay, but it was still visible on the initial YouTube. And he also, when he shows the lateral cephalometric, he was cutting so that you see only the anterior sector. I cannot tell you, you don't have the space to move back the 7. So what I am doing in this case, it's either I remove the 7, so I can move the 6 back and the 8 forward, or if the patient don't have the 8, I remove the 5. But you have to remove something. Thì cái ca mình làm rồi thì cái cách xử lý sau này của mình thì tức là mình gặp những cái ca khác á, thì cái cách làm của bác Nicola là nếu mà cái răng 8 mà nó tương đối thẳng và cái giải phẫu của nó tốt á, thì mình sẽ nhổ cái răng 7 đi, rồi mình đi gần cái răng 8 và mình di xạ cái răng 6 và cái hàm trước. Còn nếu mà mình không có răng 8 á, thì mình sẽ hãy nhổ răng 5. Tại vì là một số ca ở trên YouTube các bác sĩ xem của, ví dụ như của cái ca rất là nổi tiếng của Tristan á, thì cái hình rất là đẹp, nhưng mà cái phim pano sau cùng á, thì mình sẽ thấy rằng cái răng 7 nó nghiêng xa 45 độ luôn, thì cái răng 7 nó không thể tồn tại như thế được. Và the second case he published, it was the same. Okay, and in fact he had a series of 3 cases where the 7 were tipped, and the fourth case he presented, he extracted the 7. He extracted the 7 and he closed the space because he understood that you cannot avoid this effect. But you have to understand, we just start to understand this. I heard about this by other orthodontists like three years ago, and now you have the study who start to come out. But the thing is, people, because we look at panoramic, we never understood this anatomy. Okay. Yeah. Thì bác muốn nói thêm về những cái ca của bác Tristan thì là có 3 ca bác ấy làm di xa toàn bộ hàm luôn, thì hầu như là ca nào cũng 3 ca thì cái răng 7 nó đều nghiêng xa hết, và đến cái ca thứ 4 thì bác ấy nhổ luôn cái răng 7 và bác ấy đóng cái khoảng lại. Thì cái này thì khá là mới và có thể là mình chưa có tiếp tục, nhưng mà mọi người hãy cố gắng nhận ra rằng là di xa răng 7 rất là khó, và đang có một cái study, cái nghiên cứu nó đang được đưa ra về cái việc di xa răng 7 này. Và yes. For Baxitwan, if you want, he can send me the documentation of his case and I can look at it. But for what he's telling me, the only solution
have to remove something. So it will be removing a premolar. That will be, but Thì bác sĩ TH thì bác ấy nếu mà bác muốn hỏi bác Nicola thêm thì bác ấy có thể gửi ảnh cho bác Nicola để bác Nicola xem coi mình có thể làm gì tiếp với cái ca đấy. Nhưng mà theo như mình kể thì mình sẽ phải tạo phẳng thôi. Tạo phẳng thì có thể là nhổ cái răng cối nhỏ. okay. Rất là khó thuyết phục bệnh nhân, mình rất là hiểu nhưng mà Vũ Hoàng or Gang and Nguyen, if they don't have question. Thì không biết là các bác khác có câu hỏi nào không ạ? Bác Giang Nguyễn, bác Vũ Hoàng có câu hỏi gì không ạ? Well, Gang and Nguyen, yes. Bác sĩ Gang and Nguyen có thể nói. Bác Giang Nguyễn có thể nói được rồi đấy ạ. Can't get okay. No, you close the mic. Cannot hear anything. Okay, so just that's my secret for today. Never forget this. If you try to distalize the lower, you cannot. Thì lý mà có bác ấy ngày hôm nay là chúng ta sẽ rất là khó để có thể di xả được răng bệnh. Okay, so I think it's all for today. If you want to train, you have two CBCT. The other one, the one we did not do today, the teeth are touching. So you have to separate, you have to erase the maxillary teeth where they are touching the mandibular teeth so that you have a separate object. That's the difficulty. So if you want to play, you have the file, you have the software, try to use it and you will see it can be very useful for work. Like here, I know what you are going to tell me, Baxitang. Oh, but if I tell the patient I have to extract a premolar, patient will say no. Okay? Because in Cambodia, they don't want to extract. Yes. So what you can show them this, okay, this is a 3D file. This is your jaw. Okay, if you want me to bring back the anterior teeth, I need to remove something. And you show, if I remove this one, I cannot bring back this one. I cannot bring back this one. So I have to extract either this one, or I have to extract a premolar. And you can show to your patient, okay? Thì bài học hôm nay còn coi như là xong rồi ha. Thì mình nếu mà mình muốn luyện tập thì mình có một cái phần một cái file nữa. Cái file đấy là file khó. Thì khi mà những cái răng hàm trên hàm dưới nó chạm nhau, và để mà làm cái file khó đấy thì mình sẽ phải loại bỏ những cái phần răng hàm trên mà nó chạm với hàm dưới, và để mình luyện tập. Rồi thêm một đó nữa là bác sĩ TH ha, thì nếu mà mình nói giải thích với bệnh nhân như thế thì bệnh nhân sẽ nói là nhưng mà mình không muốn nhổ răng, tại vì bác ấy đã làm việc ở Campuchia, thì bệnh nhân ở Campuchia là hầu như không ai muốn nhổ răng hết. Thì mình sẽ đưa cái file này cho bệnh nhân xem, mình sẽ chỉ cho bệnh nhân thấy rằng là đây là cái khoảng mình cần đưa vào, mình cần đưa vào chừng này mà mình không có nhổ được cái gì nữa, mình không có chịu nhổ thì mình không có thể làm được. Any more question or can we stop for today? Mình có câu hỏi nào nữa không? Còn không thì mình có thể dừng lại hôm nay. I think no more question. Well, it was happy to be with you. So we are recording. I am going to finish a meeting and we are going to send you a link where you can download the video so that you can do step by step and really understand. You will not avoid to work with 3D file in dentistry in the future. So you will have playing software, but it's also good to be able to be independent for some step. Thì bài giảng hôm nay thì bác ấy rất là vui mừng khi mà được nói chuyện với mọi người, và mình sẽ đã được quay video lại cái phần mình làm này, và nếu mà mình làm trong quá trình mình làm mà có gì không hiểu thì mình có thể bật lại cái video này để mình xem ha. Còn bác ấy muốn nói rằng nữa là mình trong tương lai thì mình sẽ không thể tránh được cái việc là mình sẽ làm việc với cái phim, cái file 3D, cho nên là mình sẽ phải học cái này từ từ. Mình sẽ có những cái phần mềm trả tiền, nhưng mà mình cũng sẽ nên học những cái phần mềm miễn phí để mình độc lập với những cái phần mềm đấy.
Ok. Mọi người, hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại mọi người nha. Ok. Okay, we can go.